Xin chào anh em, chào mọi người. Hôm nay mình nhận được cái quạt trần đuổi ruồi của những cái nhà hàng, nhà quán, hoặc trong gia đình là mình có cái ở trong cái bếp, ở những cái phòng ăn ấy, treo ở những cái chỗ để thức ăn thì nó bị hỏng. Thì nhân tiện đây mình cũng tháo ra để chia sẻ cùng anh em luôn. Mọi người chú ý theo dõi nhé. Mình vừa làm vừa chia sẻ luôn này. Tô vít của mình đâu đây, to quá. Dây nó xoắn vào trong, xoắn hết dây. Cái này là các bạn cầm, các bạn kéo nhé, kéo kéo là tụt ra nhé. Đấy. Ta mở này. Và đây nó có cái đầu dây này. Bây giờ tôi mới đo hai cái đầu dây, cái cuộn của cái dây bên trong cái motor nhé. Đầu dây vẫn thông bình thường nhá. Và mình sẽ đo lên công dây nguồn này.
Bên này nó ok nha, tôi chuyển sang bên đây nha. Thấy không? Vậy là cái con này nó do bị đứt dây thôi, còn công tắc này tắt mở vẫn không thông này. Đấy. Vậy là nó bị xoắn dây. Và mình sẽ mở công tắc xem là nó đứt từ đoạn nào xuống. Chắc là nó cái dây này nó lâu ngày nó chuẩn nó sẽ đứt dây thôi. Vậy mọi người chỉ cần tìm cái dây khác và thay cái đoạn dây này là ok thôi nhé. Mọi người không có mỏ hàn thì có thể xoắn nó vào nhé, không vấn đề.
Trước khi nắp vào thì mọi người thay dây thì có thể test luôn này, không cần phải nắp vào này. Đấy, ok luôn, quạt chạy luôn nhé. Đấy, các bạn nắm chắc quản lý. Đấy. Như vậy là mình vừa chia sẻ xong cho mọi người cái cách tháo cái quạt để là treo vào cái chỗ đuổi ruồi để làm cho thức ăn được ngon. Thì nó chỉ đơn giản vậy thôi. Còn cái cuộn motor trong này thì nó cháy thì có thể tháo ra cuốn, nó cũng rất đơn giản. Nó cảm ứng từ trường bằng là cái nam châm, cuốn một cuộn dây cuốn đủ số vòng là ok. Như thế là đã hoàn xong rồi, mình cứ thế là lắp vào là xong, không có cái gì. Riêng cái quạt này nó rất đơn giản, không gì là khó. Mọi người xem video thấy ý nghĩa thì hãy cho mình một like và nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình và để xem tiếp những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin cảm ơn.